Liên, một vài ngày nữa, anh sẽ đi thành phố có việc. Đồng thời, anh sẽ nhập một ít hàng. Kim Liên đã rút ra hơn 300 tệ, với một vẻ không thoải mái. Võ Tòng, đây là thu nhập từ việc bán hàng, tất cả đều giao cho anh. Anh đến thị trường phía Đông à? Võ Tòng đã nhận 300 tệ. Bán hàng tạp hóa trị giá 500 tệ thành 300 tệ. Không dám nói gì, chỉ khen một câu. Ai nói không kiếm tiền, kiếm được 300 tệ nè. Không tồi. Kim Liên nhìn chằm chằm không hiểu lắm. Thật sao? Võ Phúc Ngân ngồi bên bàn làm việc, viết tình với một vẻ hào hứng. Sau bao năm, nhờ đến mức không còn gì, làng Lương Sơn Bạc bỗng nhiên có tiền công khai. Trưởng làng đã tính toán số tiền này và số tiền kia. Trưởng làng vẫn còn 250.000 tệ à? Không có, ngày mai sẽ dùng 2.000 tệ mua dầu đi sân, 2 máy xúc, 1 máy cày, 1 máy đào. Một ngày chỉ tiêu thụ 300 tệ dầu đi sân, quá tuyệt vời. Võ Tòng cười ha ha, vô hại. Chú Ngân, tôi mượn 240.000 tệ để sử dụng gấp. Một vài ngày nữa, tôi sẽ trả lại cho chú 300.000 tệ. Hả? Trưởng làng ngạc nhiên. Một lúc lâu, trưởng làng mới hiểu ý của cháu trai là gì. Kinh doanh dây đồng, giải thích cho ông trưởng làng một lần nữa. Võ Phúc Ngân mệt mỏi, biểu hiện muốn khóc trên khuôn mặt. Võ Tòng, chúng ta có thể cẩn thận hơn không? Từng bước một. Bán dưa hấu, đào hàng đất, sửa đường, trồng rau tự cung, tôi đều nghe theo cậu. Nhưng số tiền này, tôi có thể không đưa cho cậu được không? Tôi mượn 240.000 trả lại 300.000 cho chú. Chú kiếm được 60.000, chú không thấy thèm mà. Nhưng, Võ Tòng có thể không mượn được không? Chú, đội trưởng Hứa gọi điện cho tôi. 5 xe tải chạy từ biên giới phía Bắc tới Thành Đồng, kéo dây đồng rồi chạy về phía Bắc. Nói là không có chuyện gì xảy ra. Đừng sợ, làm việc lớn kiếm tiền lớn thì không thể tính nhỏ. Võ Phúc Ngân run run mở khóa tủ, lấy ra túi nhựa màu đen, tiền mặt nặng hơn 10 cân, đưa vào tay Võ Tòng, giọng nói có chút khóc. Võ Tòng, chúng ta không nên làm liều, chúng ta từng bước một, từ từ đi. Võ Tòng nắm chặt túi nhựa màu đen. Võ Phúc Ngân nắm chặt, trên khuôn mặt cầu xin, cố gắng cuối cùng. Chú Ngân, hãy buông tay, làm sao chú làm trưởng làng mà không theo kịp. Ngày kia, chú đi cùng tôi đến Thành Đồng, trả lại 300.000 cho chú. Võ Phúc Ngân bị ép buông tay, tiền bị Võ Tòng lấy đi. Cảm giác như mất hồn. Nhìn bóng lưng cháu xa xa, không còn sức lực để hét lên. Tôi làm sao không theo kịp. Trưởng phòng kinh doanh tức giận tìm đến nhà máy. Giám đốc, không thể hợp tác với ông chủ Tòng. Trưởng phòng kinh doanh kể lại sự tình với giám đốc nhà máy. Võ Tòng làm ăn này là nhờ vợ ông ta, Mã Thúy Lan, do bị gài mà bắt tay giúp Võ Tòng làm thành công. Mạng lưới quan hệ của gia đình tôi, tại sao lại để hắn ta kiếm một khoản lợi nhuận chênh lệch 50 đến 60 vạn tệ? Bách Tổng ngay khi vừa muốn mắng Võ Tòng vô liêm sỉ, bất ngờ nhận ra hợp đồng đã ký, tiền đã nhận, biên lai đã in. Không làm ăn này không được. Giám đốc Bạch, tôi sẽ nói với họ hàng của tôi, dây đồng trực tiếp kéo vào nhà máy, đừng để người có họ Võ làm lái buôn lần thứ 2 nữa. Ngay lập tức, Bạch Tổng gật đầu đồng ý. 2 ngày này, trưởng làng Võ Phúc Ngân trong lòng hoang mang, đau khổ. Sau khi cháu trai lấy đi 240.000 tệ, ông ta không thể ngủ một giấc ngon nào. Sáng nay, Võ Phúc Ngân không rời bước cùng Võ Tòng để lấy số tiền này ngay lập tức. Cháu trai nói thêm 60.000. Nếu thực sự thêm 60.000, Võ Phúc Ngân cảm thấy mình giàu có. Tất nhiên là tiền công quỹ chung của làng. Võ Tòng, người tiếp đãi chúng ta là chính chủ nhà máy, không phải là giám đốc Bạch, là trưởng phòng kinh doanh của nhà máy. Giám đốc nhà máy tự mình đi họp ở trụ sở chính, nói là không có thời gian tiếp chúng ta. Võ Tòng biết rõ trong lòng, giao dịch dây đồng chỉ là một lần. Tiếp theo, họ sẽ tiếp xúc trực tiếp với khách hàng Bắc Cương. Người khác không thể xen vào. Ông Bạch giám đốc nhà máy trốn tránh Võ Tòng. Trưởng phòng kinh doanh Đô đã đến và làm mịn. Võ Tòng, giám đốc Bạch đã đi họp. Tôi đến để giao dịch với anh. Ông chủ Tòng, chúng ta đã ký hợp đồng vận chuyển 100 tấn dây đồng, nhưng xe vận chuyển thì có 5 chiếc. Một xe tải kéo được 25 tấn, ngoại trừ 100 tấn mà anh đã ký kết. 25 tấn khác không nằm trong phạm vi hợp đồng của chúng ta. Anh có hiểu không? Võ Tòng cười tươi. Tôi hiểu ý anh. Trong 5 xe hàng, một xe hàng khác không liên quan đến tôi một xu. Trên mặt trưởng phòng Đỗ có chút ngượng ngùng. Sự hợp tác giữa ông chủ Tòng và giám đốc Trung ở Bắc Cương không nên tiếp tục nữa. Mong anh hiểu. Võ Tòng vẫn cười tươi. Hiểu rồi, giám đốc Trung là người của anh, tôi bị kẹt giữa không phải là chuyện tốt. Tôi Võ Tòng không muốn ngưng nhưng buộc phải ngưng thôi. Giám đốc Bạch không nói với tôi điều này. Gửi anh đến gặp tôi, thật là khó khăn cho anh. Đỗ Tấn cảm thấy rất khó chịu về thể xác lẫn tinh thần. Võ Tòng dường như hiểu rõ suy nghĩ của đối tác. Trưởng phòng Đỗ nghĩ, Võ Tòng không tranh cãi, không la hét, không giống như một người bán hàng mới tuổi đôi mươi. Võ Tòng là một ông chủ lớn, quyền uy. Trưởng làng Lương Sơn Bạc đứng bên cạnh anh ta, ánh mắt tránh né, tâm lý hoảng loạn. Một cặp đôi kỳ lạ. Đợi thêm 40 phút.
Một chiếc xe tải lớn được một chiếc xe tải nhỏ màu đỏ dẫn đường vào khu đất. Anh hứa làm việc vất vả. Tiểu Bằng đã mệt mỏi. Tăng sư phụ không sao chứ? Cảm ơn ba người. Không có các bạn, tôi không thể làm được gì cả. Anh em đang nói gì vậy? Chúng ta là ai? 100 tấn dây đồng, 100 cuộn dây lớn như người, rực rỡ màu đỏ. Mỗi chiếc xe chở 25 cuộn. Ba bên xa xa đứng nhìn. Cần cầu đang gắn hàng lên xe. 5 chiếc xe tải gắn hàng xong, một số người đến văn phòng bên cạnh khu công nghiệp để thanh toán. Ông Tổng 25 tấn 28 vạn. Đó là số tiền tôi muốn lấy riêng. Anh lấy 28 vạn. Chú Ngân đừng lo lắng, không liên quan đến tiền của chú. Còn lại 112 vạn rõ ràng. Đóng hộp lại, ký tên và đóng dấu trên thủ tục rồi rời đi. Một nhóm người cầm theo 27 cân tiền mặt đi đến nhà hàng Mường Thanh. Chú Ngân, 30 vạn của chú không thiếu một xu nào. Thật nhiều, hãy cho tôi thêm 6 vạn. Là tiền công cộng của làng. 30 vạn đưa cho trưởng làng. 10 vạn của Hứa Kiến Quốc đưa đi. Tôi hứa với anh 10 vạn không thiếu một xu. Hứa Kiến Quốc lưỡng lự một chút nhưng không từ chối. Anh em vui vẻ lên. Phần Tiểu Bằng, phần Tăng sư phụ. Võ Tổng cũng đưa cho Tăng sư phụ. Tăng sư phụ, anh đã làm việc vất vả, lấy phần này đi, đưa cho em rẻ. Cái này của Tiểu Bằng, lấy đi. Rồi đi học bằng lái xe tải, cố gắng qua một lần, 40 ngày có trong tay, còn nhiều nhiệm vụ dưới tay chúng ta. Tiền phần rõ ràng, một cái vali chống đưa cho Hứa Kiến Quốc. Nhìn trên bàn là 28 vạn tệ, trong lòng ông giám đốc nhà máy có chút không thoải mái. Dù lãnh đạo trên cấp của tập đoàn chắc chắn sẽ bỏ qua người trung gian, không hợp tác với Võ Tổng nữa. Nhưng con đường là Võ Tổng mở, ông không giúp Võ Tổng giành được 28 vạn này, mà lại đá anh ta ra khỏi cuộc chơi. Hắn ta không phải là trồng dưa hấu sao? Thì tôi tìm cách để tập đoàn giúp Võ Tổng tiêu thụ một phần. Đã kết thúc mối quan hệ này.